Trời ơi, bởi vậy phải tiếng tụi em vô. Trời ơi, má ơi, nó đông mẹ, bể gãy mẹ. Cái này chưa qua tới. Trời. Cái đường là nằm dưới đầu luôn á. Ủa má xe xui ghê luôn. Xuyên qua luôn kìa. Xuyên vào trong luôn trời đất ơi. Ủa vậy người sao?